Chào tất cả các bạn, mình là Hà Sirius. Lần trước mình đã từng làm một video với nội dung top 7 loài động vật thích săn con người để ăn. Ngày hôm nay mình sẽ tiếp tục với chủ đề top 7 loài vật bạn không ngờ rằng chúng có thể săn người. Xem như là phần 2 của chủ đề này nhé. 7. Chó dingo. Chó dingo là một loài thuộc họ chó có thân gầy và nhanh nhẹn, có nguồn gốc từ Úc. Loài vật này thường được coi là chó hoang vì nó có thể có nguồn gốc từ những tổ tiên đã được thuần hóa. Khi những người thực dân Anh lần đầu tiên định cư trên lục địa này, họ đã nhìn thấy những con chó dingo sống cùng với những người Úc bản địa. Ngày nay, chó dingo tồn tại độc lập với con người và tạo thành những bầy có thể hạ gục các loài động vật lớn như kangaroo đỏ, ngựa hoang hoặc trâu nước. Trong suốt lịch sử phát triển của đất nước, chúng đã săn hàng loạt gia súc. Các biện pháp để kiểm soát chúng bao gồm sử dụng hàng rào ngăn chó dingo, sử dụng chó bảo vệ và thậm chí là đầu độc chúng, nhưng tất cả đều chỉ hiệu quả một phần. Mặc dù thường thì chúng thích tránh con người hơn, nhưng một số vụ tấn công gây chết người đã được báo cáo. Trường hợp của Azaria Chamberlain là ví dụ nổi bật nhất về việc chó dingo săn người. Khi đang đi cắm trại cùng bố mẹ, bé gái 2 tháng tuổi đã bị một con chó dingo cuỗm đi từ trong lều của gia đình. Thi thể cô bé đã không bao giờ được tìm thấy. Các công tố viên không tin mẹ của Azaria. Người luôn khẳng định rằng một con chó dingo đã bắt con cô ấy. Người phụ nữ bị buộc tội giết người và phải ngồi tù 3 năm. Cô đã được thả sau khi một mảnh quần áo của con gái cô được tìm thấy gần hang ổ của chó dingo. Vì thế, một cuộc điều tra mới đã được thực hiện và làm sáng tỏ vụ việc. 6. Ruồi trâu ký sinh người. Dermatobia hominis, còn được gọi là ruồi trâu ký sinh người, có một cách khá xảo quyệt để đảm bảo ấu trùng của nó có thể phát triển bên trong vật chủ máu nóng. Con ruồi cái sẽ sử dụng các loài côn trùng khác làm vật trung gian truyền bệnh, bao gồm bọ ve hoặc các loài khác, chẳng hạn như muỗi. Con ruồi sẽ bắt một trong những loài này, sau đó gắn trứng vào cơ thể của nó. Trứng có thể tìm đường xâm nhập vào cơ thể người theo nhiều cách khác nhau, bao gồm cả qua mũi, tai hoặc vết thương hở. Nếu chúng được vận chuyển bằng muỗi, ấu trùng có thể thực sự xâm nhập vào cơ thể người qua vết muỗi đốt. Trong nhiều tuần, chúng phát triển trong các lớp dưới da của vật chủ, ăn các mô sống. Đó là một loại nhiễm ký sinh trùng được gọi là bệnh giòi. Trong một số trường hợp, những con giòi sống thực sự có thể được nhìn thấy đang bò bên dưới da của nạn nhân. 5. Sói đồng cỏ. Do kích thước nhỏ của chúng, sói đồng cỏ không thực sự là mối đe dọa chết người đối với hầu hết những người trưởng thành khỏe mạnh. Ngay cả loài sói đồng cỏ lớn nhất cũng hiếm khi nặng trên 20 kg. Có nghĩa là chúng chỉ nặng hơn một con mèo nhà cỡ trung bình khoảng 4 lần. Tuy nhiên, những con chó này có bản năng săn mồi phát triển tốt và được biết đến như những kẻ săn gia súc chính ở Bắc Mỹ. Những năm gần đây cũng chứng kiến sự gia tăng các vụ tấn công vào con người. Điều này đặc biệt đúng đối với bang California. Đó chủ yếu là kết quả của việc con người, dù cố ý hoặc vô tình, đã cho sói đồng cỏ đi lang thang ở vùng ngoại ô của các cơ sở đô thị để kiếm ăn. Kết quả là những con thú này dần dần bắt đầu không còn sợ hãi con người. Sói đồng cỏ ở đô thị đã chạm trán với những người dắt thú cưng của họ đi dạo, rượt đuổi những người đi xe đạp và chạy bộ, cũng như rình rập những đứa trẻ. Cái chết của cô bé 3 tuổi Kelly King thường được nhắc đến trong số những vụ việc khủng khiếp nhất liên quan đến sói đồng cỏ. Kelly đang xem TV tại nhà của cô bé ở Glendale. Khi mẹ cô bé rời đi để làm một số việc vặt, đứa trẻ đã đi ra ngoài ở cửa trước. Lúc đó, một con sói đồng cỏ đã ngoạm lấy cô bé trong miệng và tha cô bé đi khắp các con phố. Kelly đã bị thương nặng trước khi cha cô bé can thiệp và đuổi con sói đi. Cuối cùng, cô bé đã chết vì mất máu và bị gãy cổ. 4. Bọ ve. Bọ ve là loài thuộc lớp hình nhện, có nghĩa là chúng thuộc cùng lớp động vật với nhện và bọ cạp. Những ký sinh trùng này ăn máu của động vật, từ động vật có vú đến chim và thậm chí một số loài bò sát. Hầu hết tất cả các loài này được phân chia thành hai họ, thường được gọi là ve cứng và ve mềm. Chúng sẽ dùng phần phụ ở miệng của mình để đâm xuyên qua da của vật chủ và bắt đầu ăn máu của nó. Cơ thể hình quả lê của chúng bị căng phồng khi chúng ăn no, trở nên nặng hơn hàng trăm lần so với trước khi hút máu. Khi đến với con người, bọ ve là vật trung gian truyền một số loại virus và vi khuẩn nguy hiểm.
Các bệnh do ve bao gồm bệnh Lyme, sốt xuất huyết Crimean Congo và sốt phát ban Rocky Mountain. Ngoài việc là vật truyền bệnh, chúng cũng có thể gây tê liệt thông qua một chất độc thần kinh trong tuyến nước bọt. Bọ ve có một số cách để xác định vật chủ tiềm năng, bao gồm phát hiện mùi và hơi thở của họ, cũng như cảm nhận độ ẩm, rung động hoặc nhiệt cơ thể. Bọ ve thuộc loại ve cứng sẽ săn mồi thông qua một kỹ thuật gọi là truy tìm. Chúng sẽ bám vào thực vật bằng cặp chân đầu tiên duỗi ra, chờ đợi để nắm lấy và leo lên các vật chủ đang đi qua. 3. Cá chiên sông. Cá da trơn quỷ khổng lồ, còn được gọi là cá chiên sông, sinh sống trên các con sông của tỉa lục địa Ấn Độ. Nó có thể dài gần 2 mét và nặng hơn 90 kg. Sinh vật này có chiều cao trung bình của một cầu thủ bóng rổ NBA, trong khi cân nặng tương đương với một võ sĩ quyền Anh hạng nặng. Một số con cá da trơn phát triển đủ lớn để bắt trâu nước. Đã có một số báo cáo về việc chúng săn cả người, nhưng không có vụ nào khét tiếng như các cuộc tấn công của cá chiên sông Kali. Từ năm 1998 đến năm 2007, một số ngôi làng ven sông ở Nepal và Ấn Độ báo cáo rằng loài cá ăn thịt người đã cướp đi sinh mạng của người dân địa phương. Nạn nhân đầu tiên, một thiếu niên, bị kéo lê dưới mặt nước ngay trước mặt bạn gái. Ít nhất 2 trường hợp tử vong sau đó. Người ta tin rằng con cá quái dị đã phát triển sở thích ăn thịt người sau khi ăn những phần còn lại được vứt bỏ từ các giàn hỏa táng dọc bờ sông. Các cuộc tấn công cũng dừng lại đột ngột như khi chúng bắt đầu, nhưng nhiều dân làng vẫn cảnh giác khi đi xuống sông. 2. Hà mã. Có lẽ khía cạnh kỳ lạ nhất về việc hà mã tấn công con người là chúng không thực sự cần làm điều đó. Chúng là động vật ăn cỏ nên hầu như chỉ ăn cỏ và cây thủy sinh. Tuy nhiên, những con thú hung hãn khét tiếng này thường được coi là nguyên nhân gây ra nhiều cái chết cho con người hơn bất kỳ loài động vật nào khác trên lục địa châu Phi. Ngay cả con người trên thuyền cũng không được an toàn, vì hà mã thường được báo cáo là sẽ lao vào và tấn công cả thuyền. Một sự cố nổi tiếng đã được báo cáo ở Niger vào năm 2014 khi một con hà mã lật úp một chiếc thuyền, giết chết 13 người. Chỉ chứng kiến một con hà mã đang ngáp cũng là một điều đáng sợ, vì những con vật này có thể mở miệng gần như 180 độ. Răng nanh của chúng có thể dài tới 0,6 mét, nghĩa là dài hơn cẳng tay bình thường của con người. Răng này của hà mã không có vai trò để ăn mà được sử dụng hoàn toàn để chiến đấu. Cơ hàm khổng lồ giúp tạo ra một cú cắn phá xương. Đó là lý do tại sao hầu hết những kẻ săn mồi có xu hướng để yên cho sinh vật này. Ngoài ra, lớp da dày 5 cm của chúng giúp bảo vệ tuyệt vời trong các trận chiến. Hà mã đực không ngừng phát triển về kích thước trong suốt cuộc đời của mình. Một cá thể đã phá kỷ lục được báo cáo là nặng 4,5 tấn, tức là nặng gấp đôi một con tê giác trắng trưởng thành. 1. Đại bàng rừng châu Phi, còn có tên gọi khác là đại bàng vương miện châu Phi. Theo một giả thuyết, những con đại bàng rừng châu Phi có thể vô tình góp phần vào quá trình tiến hóa của loài người. Bằng chứng hóa thạch từ Nam Phi dường như chỉ ra rằng loài chim này, hoặc một trong những họ hàng gần của chúng, đã đi săn các tổ tiên linh trưởng của chúng ta. Do đó, những người này đã tiến hóa theo hướng có cơ thể và bộ não lớn hơn để thoát khỏi việc trở thành nạn nhân của nó. Đại bàng vương miện châu Phi được công nhận là loài đại bàng mạnh nhất lục địa, có thể là loài chim săn mồi duy nhất chủ động nhắm mục tiêu vào những đứa trẻ loài người. Trong một trường hợp, một con đại bàng vương miện châu Phi đã phục kích một cậu bé 7 tuổi và dùng móng vuốt của nó đâm xuyên qua cổ họng và ngực của đứa trẻ. Trong một vụ việc khác, cánh tay bị đứt lìa của một cô gái trẻ được tìm thấy trên một ngọn cây cao, được biết đến là nơi trú ẩn của đại bàng. Kinh khủng hơn nữa, hộp sọ của một đứa trẻ được phát hiện trong một cái tổ đại bàng vương miện. 90% chế độ ăn của sinh vật này là động vật có vú, và sức mạnh của nó được xem là huyền thoại. Nó có thể giết một con linh dương nặng đến 30 kg. Đại bàng vương miện được cho là có khả năng nâng những con mồi nặng hơn chính nó trong khi bay. Việc siết chặt móng vuốt của nó tạo ra một lực mạnh đến mức có thể thực sự nghiền nát hộp sọ của các loài linh trưởng nhỏ. Đó là tất cả những gì mình muốn trình bày trong clip này. Cảm ơn các bạn đã chú ý theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.